Nhà sản xuất Dead Space, tôi sẽ bắt đầu lại từ đầu hoàn toàn series. Nhà sản xuất từng làm việc cho các tựa game Dead Space cũ đã chia sẻ một số chi tiết về những khó khăn khi thực hiện dòng game này. Nhà sản xuất cốt truyện của Dead Space 3 là Chuck Beaver gần đây đã tiết lộ rằng ông không hài lòng với trò chơi và sẽ làm lại gần như từ đầu nếu có thể. Trò chơi Dead Space đầu tiên là một trong những trò chơi kinh dị sinh tồn hay nhất mọi thời đại, nhưng phần thứ ba của nó thường bị cộng đồng game thủ coi là một sự thất vọng. Bây giờ nhà sản xuất Beaver giải thích thêm về lý do tại sao Dead Space 3 không đạt được kỳ vọng. Phần game Dead Space đầu tiên được phát hành vào năm 2008. Tựa game này được các nhà phê bình và game thủ khen ngợi, và mặc dù nó không đạt được thành công về mặt tài chính ngay lập tức nhưng cuối cùng nó đã bán được hơn 1 triệu bản. Tuy nhiên chúng ta đều biết trò chơi thứ ba không thành công lắm. Mặc dù Dead Space 3 có một số phẩm chất, chẳng hạn như truyền thuyết sâu sắc hơn các phần trước, nhưng phần lớn nó vẫn bị nhiều người hâm mộ coi là trò chơi tệ nhất trong loạt game. Giờ đây, Chuck Beaver, người từng là nhà sản xuất câu chuyện cho cả 3 trò chơi Dead Space ban đầu cũng như một số phần ngoại truyện, đã tiết lộ một số thông tin về những gì đã xảy ra với Dead Space 3 trong một cuộc phỏng vấn với Captain Preble. Theo Beaver, các vấn đề của trò chơi xuất phát từ thực tế là có một số lượng hạn chế người muốn chơi game kinh dị một người chơi vào thời điểm đó, trong khi chế độ nhiều người chơi được nhà phát hành coi là mang lại nhiều lợi nhuận hơn. Để giải quyết vấn đề này, nhóm muốn mang đến nhiều yếu tố co-op hơn và mở rộng sang các thể loại trò chơi khác. Thật không may là điều đó không hiệu quả. Nhóm đã không thể thu hút người chơi mới và đồng thời đánh mất người chơi cũ. Điều này khiến thương hiệu này không hoạt động cho đến khi bản làm lại Dead Space Remake được phát hành vào năm 2023. Vì điều này, Chuck Beaver đã khẳng định rằng tôi thà bắt đầu lại từ đầu hoàn toàn và tôi sẽ làm điều này, thể hiện mong muốn cải tiến hoàn toàn lối chơi và cốt truyện. Beaver tin rằng Dead Space 3 về cơ bản đã mất phương hướng vì mọi thứ đã được thay đổi và bổ sung trong quá trình phát triển. Điều này thậm chí còn tạo ra nhiều vấn đề hơn. Chế độ co-op không những không hoạt động như dự kiến mà cơ chế bắn súng cũng bị thay đổi và thiết kế tổng thể cũng vậy. Cuối cùng, Beaver cảm thấy như thể nhóm không được phép tạo ra một trò chơi kinh dị thực sự và cuối cùng đã phát triển một thứ gì đó giống ùn trác tực hơn, một cuộc phiêu lưu tuyến tính với các câu đố và các mảnh ghép có kịch bản. Dù gì đi nữa thì rất khó có khả năng game thủ sẽ sớm thấy bản làm lại của Dead Space 3. Việc làm lại trò chơi thứ ba không chỉ có lẽ phải đợi cho đến khi trò chơi thứ hai được làm lại, mà tựa game thứ ba cũng không được hầu hết cộng đồng game thủ nhớ đến một cách ưu ái. Trong trường hợp này, có vẻ hợp lý hơn khi EA tập trung vào Dead Space 4 thay vì làm lại toàn bộ 3 phần game.